Sau khi phi hành mỡ xong thì chúng ta trộn đều hành mỡ và lạc lên như thế này để làm nhân. Đây, thế là các bạn đã có một món hàu nướng mỡ hành rất là ngon mà dầu vẫn đang còn sôi đấy ạ, xì xèo đấy ạ, rất là thơm ngon đấy ạ. Đây, món hàu nướng mỡ hành đã hoàn thiện, rất là thơm ngon đấy ạ.